đến với thơ hay. Thơ viết về cha mẹ thường buồn, một nỗi buồn trong veo như là nước mắt. Đặc biệt, những bài thơ viết về người mẹ người cha đã khuất của mình, một khi bài thơ được nhà thơ cảm xúc trong nỗi yêu thương, nó sẽ làm sỏi mòn, gây nhức nhối trong ta biết bao nhiêu. Mồ côi cha là một nỗi đau, mồ côi mẹ là một nỗi đau, mồ côi cả cha lẫn mẹ, nỗi đau sẽ nhân lên gấp bội. Người mẹ cho dù có cứng rắn, mạnh mẽ cỡ nào đi chăng nữa, đứa con vẫn cảm thấy mẹ mình như một cánh hoa bị quay giữa cuồng phong bão tố. Cánh hoa đồng nồi bây giờ, tả tơi mưa lũ bên bờ cỏ sương. Từ khi cha hóa vô thường, tảo tần lầm lạc quải con một mình. Đứa con được mẹ quải trong bài thơ Cánh hoa đồng nồi, không ai khác, chính là cô giáo nữ sĩ Thạch Thảo yêu thương của chúng ta. Viết cho mình, cho chính thân phận mình thảo nào thơ mới hay mới đau đến thế. Chỉ một từ quải thôi mà ta đã thấy bao nhiêu là vất vả, âu lo lẫn nước mắt của người mẹ trẻ quả chồng trên dặm đời nuôi con khôn lớn. Vâng, con cha gót đỏ như son, nhưng than ôi, cha sớm về với ông bà, tổ tiên thì tâm trạng đứa con nó mới rối bời như canh hẹ. Nỗi thương mẹ, nỗi buồn tủi cho phần mình thật xa xót, rưng rưng. Cũng thật may cho nữ sĩ, người thơ không bị rơi vào tình cảnh trời mưa bong bóng phập phồng mẹ đi lấy chồng con ở với ai. Như bao người mẹ khác, chồng mất sớm thường đi thêm bước nữa. Khi người chồng người cha sớm về bên kia thế giới, bỏ lại con thơ cùng người vợ trẻ chỉ vừa tròn 26 tuổi. 26 tuổi mà vẫn tâm nguyện thủ tiệc thờ chồng, ở vậy nuôi con quả là điều cực hiếm có trong cõi đời này. Chính vì cực hiếm ấy nên mới gây cho ta sự xúc động, nể phục và cảm thương người vợ, người mẹ trẻ biết nhường nào. Mẹ 26 trúc vẫn xinh, gần xa mai mối, dẫu lành cũng thôi, biết nhà mẹ quả con côi, tam tòng tử đức vẹn đời thủy chung. Nhưng rồi, trời ơi, tang chồng lên tang, nỗi đau chồng lên nỗi đau, tất cả đổ dồn lên đời con trẻ. Có lẽ người mẹ vì bệnh hiểm nghèo hay vì xui rủi nào đó, nên người cũng đành bỏ lại đứa con của mình nơi chốn trần gian trần xì và bụi bặm. Rồi theo mây, mẹ nghìn trùng, điều hiu tủi phần, lòng người ngục thương, thui thủi ngày, lạnh đêm sương, nhớ ơi là nhớ, vô lường mẹ ơi. Mẹ đã về với cha rồi, bỏ lại mình con lẻ loi, bơ vơ nơi trần thế. Nhiều đêm không ngủ được, con úp mặt vào tường mà nước mắt trào tuôn. Con lặng lẽ nhìn lên di ảnh mẹ mà thấy lòng quặn thắt. Khi cảm xúc được lặng dần, đứa con dường như đã được anh linh mẹ vỗ về, an ủi rằng, con ơi, dù mẹ không còn được ở bên con nữa, nhưng bây giờ và cả nghìn sau, mẹ vẫn là mẹ của con, yêu thương và mãi mãi chở che cho con ạ. Ngầm ngùi đau cải về trời, lẻ loi con phía chờ đời dội gian, vẫn tin mẹ ở thiên đàng, bóng che con giữa muôn ngàn bão giông. Vẫn tin mẹ ở thiên đàng, bóng che con giữa muôn ngàn bão giông. Tin mẹ, có được đức tin về mẹ của mình như thế, hẳn người con đã sâu sắc cảm thấu được nỗi lòng của mẹ, thông điệp mà mẹ đã gửi gắm cho mình. Tôi tin, sự thiêng liêng và mầu nhiệm sẽ mãi mãi kết nối họ với nhau, không gì chia cắt được. Cánh hoa đồng nồi được viết ở thể thơ Lục Bát, bốn khổ 16 câu. Khổ thơ nào cũng hay, cũng có hồn và tràn đầy cảm xúc. Đọc bài thơ, lòng chúng ta bỗng thấy nghẹn ngào. Ta buồn nỗi buồn cùng nhà thơ, ta đau nỗi đau cùng đứa con bất hạnh. Buồn bao nhiêu, đau bao nhiêu ta lại càng thấy thương bấy nhiêu, cho những phần người sớm lìa cha mất mẹ trong cõi đời này. Từ thẳm sâu nơi lòng ta, ta chỉ biết nguyện cầu cho nữ sĩ sẽ may mắn có được những đứa con tâm hiếu, một người chồng thật tốt để có thể khỏa lấp đi phần nào nỗi bơ vơ, trống vắng trong cõi hồn nữ sĩ đất Bình Dương. Cánh hoa đồng nồi, cánh hoa đồng nồi bây giờ, tả tơi mưa lũ bên bờ cỏ sương. Từ khi cha hóa vô thường, tảo tần lầm lạc quải con một mình. Mẹ 26 trúc vẫn xinh, gần xa mai mối, dẫu lành cũng thôi, biết nhà mẹ quả con côi, tam tòng tử đức vẹn đời thủy chung. Rồi theo mây, mẹ nghìn trùng, điều hiu tủi phần, lòng mù ngục thương, thui thủi ngày, lành đêm sương, nhớ ơi là nhớ, vô lường mẹ ơi. Ngầm ngùi đau cải về trời, lẻ loi con phía chờ đời dội gian, vẫn tin mẹ ở thiên đàng.
bọc che con giữa muôn ngàn bão giông. Thạch Thảo Bình Dương. Thank you.